Cái nổi luôn rồi. Dừa này như cái cao bụng như thế, không dám làm luôn. Mày hay quá ta. Nước dừa.
cao hết hồn của hổ. Giặt ngang này thấy không? Xong hết nha bạn. Xin mời các bạn biết này đây nha. Các bạn biết tiếp theo mình nha. Bye các bạn nha. Hai cây dừa luôn. Nhưng mà này cây xoài chứ. Nó nằm sát cái mấy nhà nè. Nó sợ nó quẹt nó cao quá đó.